Bluechem Nano Engine Super Protection Nano siêu bảo vệ động cơ, gia tăng sự bảo vệ, chống mài mòn lên đến 12 lần so với không sử dụng. Sử dụng chung với dầu nhờn mới để đạt hiệu quả tối ưu nhất. Một lọ 250ml có thể sử dụng với động cơ 5 lít đến 9 lít dầu nhờn. Hãy đảm bảo lượng sản phẩm và dầu nhờn vừa đủ với dung tích máy do nhà sản xuất ô tô chỉ định. Bảo vệ tuyệt vời nhất cho động cơ, gia tăng tuổi thọ dầu nhờn lên 15 đến 20% số km vận hành. Dễ dàng cảm nhận xe của quý khách nhẹ nhàng lướt đi êm ái, nhưng rất mạnh mẽ khi vào ga đi tốc độ cao. Nano Engine Super Protection động cơ bền bỉ với thời gian.